Giải quyết được mà, copy cảo vào đấy. Đấy em copy vào em ghi cho nó là giải thích cho mình đoạn code này. Ghi đi. Rồi, buổi họp ngày hôm nay thì anh sẽ hướng dẫn em về cách mà đọc hiểu cái việc mà code của cái việc mà học máy này, cũng như là hướng dẫn về các tài liệu tham khảo, và tại sao lại sử dụng bộ dataset này mà không dùng bộ dataset khác, và những cái nguyên tắc và lý thuyết cơ bản về cái việc mà tấn công mạng, được không ạ? Vâng, rồi. Rồi, ok. Thì đầu tiên em mở báo cáo lên cho anh đi. Báo cáo ấy. Báo cáo của em. Đây, em mở báo cáo em lên đi. Được chưa anh? Được rồi. Rồi, ok. Nhấn Ctrl F giúp anh. Ctrl F ấy ạ. Ctrl F. Rồi, ok. Em học bên trường đại học điện lực hả? Đúng rồi. Thầy Tùng hướng dẫn đúng không? Thầy Lê Cường. Lê Cường. Rồi, ok. Ừm, thuật toán. Rồi, ok. Về cái phần chương 1 chương 2 thì là phần lý thuyết. Không biết em đã xem qua chưa? Phần một thì em đã biết qua rồi. Chương một thì em đã đọc qua, đã cũng đã gần hiểu rồi. Rồi, Nhưng mà đến phần thì các kỹ thuật phát hiện tấn công mạng với cả cái phần sau thì chưa hiểu nhiều rồi, lắm, chưa hiểu rõ lắm. rồi, ok. Tại vì Vâng, vừa mua xong thì làm sao mà có thời gian mà đọc hiểu được đúng không? vâng, Cái đồ án người ta làm 2-3 tháng trời, mà đây em làm có 2-3 ngày là xong. Làm sao mà hiểu được. Rồi cái vâng. việc chương 1 và chương 2 thì là phần lý thuyết thôi, thì anh cái này là nội dung trình bày cũng không có gì cả. Chương 1 thì phần lý thuyết anh có thể bỏ qua, cái này là trên mạng thì nó cũng có khá là nhiều, đúng không? Trên mạng khá là Vâng, nhiều. đúng. Tập trung vào phần chương 2 và tập trung vào các mô hình thuật toán, cũng như thuật toán mà mình sẽ sử dụng trong việc là nhận dạng tấn công mạng, được không ạ? Vâng, rồi. Rồi, ok. Ở đây là cái phần chương 2 thì mục tiêu cũng chỉ là giới thiệu khái quát về các thuật toán thôi, sẽ sử dụng thôi. Còn mục tiêu chính Vâng, thì vẫn là chương 3, đúng không ạ? đây. Rồi. Rồi, ở đây chương 3 như anh cũng đã gửi báo cáo cho em rồi. Thì em có thể thấy là đầu tiên nếu mà em muốn hiểu được cái việc mà sử dụng học máy phát hiện tấn công mạng là sao, thì mình hiểu được cái sơ đồ này. Thì sơ đồ 3.1 thì anh cũng đã có trình bày rất là rõ. Hình 3.1 là mô hình phát hiện giai đoạn huấn luyện. Dựa trên cái mô hình này thì em phải hiểu là cái bộ dữ liệu của mình nó sẽ gồm hai thành phần. Vâng, Ờ, Thứ nhất là thành phần dữ liệu bình thường, nghĩa là dữ liệu của dữ liệu bình thường này. Còn dữ liệu tấn công là những cái dữ liệu mà chứa mã độc, hoặc là chứa những cái thông tin nó có thể lấy được thông tin của mình, là tấn công vào hệ thống mạng của mình, gọi là dữ liệu vâng, tấn công, được chưa? Cái được dữ rồi. liệu này thì mình gọi tắt là dữ liệu huấn luyện. Hai cái này gộp chung là dữ liệu huấn luyện, của mình gọi chung là dataset ấy, được không? Dataset rồi. Dataset, đã nghe qua cụm từ dataset chưa? Dataset em có nghe qua rồi. Dần đã nghe qua và đã học qua rồi đúng không? Và anh cũng đã cung cấp cho em về cái việc mà là những cái nguồn cung cấp dataset là chính thống, đúng không ạ? Vâng, Ừ. Ở đây thì anh cũng đã gửi cho một cái đường link, đúng không? Đường link là những nguồn tổng hợp những nguồn dataset dành cho machine learning, đúng không? machine learning rồi. Ừ. Đã giới thiệu rồi đúng không? Vâng, rồi. Rồi, ok. Đó, em mà hiểu được cái mô hình này có nghĩa là mình sẽ xử lý gồm bao nhiêu công đoạn? 3 công đoạn. Nói đúng là 4 công đoạn. Thứ nhất là thu thập dataset gồm dữ liệu bình thường và dữ liệu tấn công. Cái thứ hai là mình phải tiền xử lý dữ liệu, đúng không? Tiền xử Vâng, lý dữ rồi. liệu ở đây thì nó tương ứng cái mục 3.4, đúng không? Nhập các thư viện cần thiết, đọc dữ liệu, xử lý tiền dữ liệu, ok không? Đúng rồi. Sau đó mình sẽ huấn Vâng, luyện gì? Huấn luyện dựa trên mô hình học máy, đúng không? Là mục 3.5 là áp dụng mô hình vào thuật toán học máy, đúng không? vâng, Chuẩn chưa? Và xong rồi mình sẽ vâng, gồm bộ phân loại, mình sẽ đưa ra những cái kết luận xem bộ dataset này có bao nhiêu phần trăm là dữ liệu bị tấn công, và đưa ra những cái biểu đồ nó cụ thể và cụ thể, đúng không ạ? vâng, rồi. Rồi, ok, đó là cái mục mà em phải đọc hiểu được cái mô hình này, là mục 3.1.1, được chưa? Đó, Rồi. cũng là cái mô hình rất là quan trọng. Tiếp theo đây là những cái phần anh dẫn giải ra thì cố gắng đọc qua, tại vì là cái này thì em phải đọc em phải hiểu, chứ bây giờ mà nói chi tiết từng cái ví dụ như từng cái tham số thì nó rất là lâu đấy, được chưa? Vâng, Rồi, ở đây ở mục 3.1.2 thì nó cũng tương tự, trên cái hình 3.1.1 thôi. Em kéo xuống đi, vâng, đúng không?
Rồi cái 3.1.2 thì là giai đoạn phát triển cũng dựa trên cái mô hình phân loại là dữ liệu bình thường hay dữ liệu tấn công. Ok chưa? Ok. Rồi bây giờ là nhiệm vụ của mình là anh sẽ giới thiệu từ mục 3.2 3.3 chứ đúng không? Ba chấm. Đây, 3.3 là Mirai Botnet. Đây là cái gì? Đọc qua chưa? Đây là cái gì? nó là cái Mirai, nó là giống như là cái phần mềm độc hại, còn cái botnet nó giống như là cái mạng độc hại được sử dụng để khởi động các cái tấn công DDoS ấy. Rồi ok, rất là chính xác. Thì ở ở trong cái đoạn trong cái này thì mình gọi tắt là gì? Ờ, nó gọi là tập dữ liệu tấn công. Chuyên ngành một chút nào. Gì nhỉ? Phần mềm độc Dataset. dataset. Đúng không? Có nghĩa là cái này là giới thiệu tệp dữ liệu hay gọi là giới thiệu dataset, chuyên ngành gọi là dataset thôi, đúng không? Được chưa? Có nghĩa là đây là cái nguồn mà mình sẽ lấy dữ liệu, và cái nguồn này là cung cấp cho em chưa? Cung cấp rồi đúng không? Rất rồi. Rồi em mở cái link này lên để anh nối qua một chút, tại vì nó sẽ có hai dạng. Và cái link tài liệu tham khảo anh mà gửi cho em gồm hai mục đó. Ừ, đúng không? Đây cái tệp này. Đây. Không, đây đây là cái link là những nguồn. Rồi ok, rồi em mở cái link đấy đi, anh nói luôn, nói đến đâu mở cái link đấy này. Vâng. Tổng hợp những nguồn dataset dành cho machine learning có nghĩa là gì? Ở đây là mình sẽ lấy dữ liệu chính thống chứ không phải là tự bịa ra em nhé, được chưa? Vâng. Em kéo xuống đi, nó sẽ có một mục là một thư mục Kangol, kéo xuống một chút đúng không? Top 1 này, rồi ngay bên trên này, top 1 là Vâng. Kangol đúng không? Vâng. Vậy thì anh lấy dữ liệu trên Kangol và cung cấp cho em nó là chính xác chưa, chuẩn chỉ chưa? Chuẩn rồi. Rồi ok, vậy em tắt cái phần đấy Vâng. đi và bây giờ em vào cái đường link này cho anh. Nơi cái file anh vừa gửi bị kéo xuống bên dưới thì cái file lấy cái là file thuật toán lý thuyết, đúng không? Đây. Đấy, ngay cái link đầu tiên, mở cái link đấy lên. Đây là cái gì? Dataset trên Kangol đúng không ạ? Vâng. Rồi em mở cái link đấy lên. Rồi ok. Đấy. Rồi, cái link đấy nó hình ảnh và thông tin nó giống như trong phần báo cáo đúng không? Mở to lên, mở hẳn to lên. Đúng không? Đọc qua chưa? View đấy, chuẩn chỉ chưa? Rồi, chuẩn luôn. Ở đây thì có những cái việc mà những cái phương thức tấn công rất là nhiều. Em có thể thấy là fusing này, ARB minizer middle này, rồi tấn công DDoS này, đúng không? Nó rất nhiều. Thì ở đây mình có thể sử dụng, nói chung có rất nhiều bộ dữ liệu. Em có thể lấy cái gì tùy em. Được chưa? Vâng. Rồi. Rồi. Ok, đây là dữ liệu chính thống nhá. Được chưa? Chính thống. Rồi, ok Chính chưa? thống, chính thống. Rồi tiếp theo là về phần dataset anh đã nói rồi. Bây giờ là mình sẽ đó là mình vừa nói là mục 3.3 là giới thiệu tệp dữ liệu đúng không? Tiếp theo là mục Vâng. 3.4 là phần xử lý dữ liệu. Trước khi đi vào mục 3.4 thì anh phải hướng dẫn em là chạy cái bộ dữ liệu này ở trên trên Google Colab đó. Bây giờ em mở cái link driver của anh gửi cho em lên. Link driver Link như có driver tải. là link chứa source code. Đây, tách. Rồi em mở cái đấy lên. Rồi, ok. Thì ở trong đây thì nó chứa gì? Dataset 2 và dataset 1 đúng không? Ở đây thì anh sử dụng cả hai. Và anh cũng có cung cấp thêm tài liệu tham khảo trong đấy. Được chưa? Rồi. Ở đây thì em đã bao giờ chạy trên Colab chưa? Em chưa. Nói chung là chưa bao giờ. Chưa clone cái này về để chạy chia thử trên máy. Vâng. Bây giờ thế này, clone nó ngay về lập tức, chứ không nếu mà hôm sau mà lên báo cáo là trùng với tên tác giả của anh đấy. Clone Vâng. về đi, tải về luôn, tải toàn bộ cái nữa về, sau này sẽ hướng dẫn. Em tải xong, em có tải rồi, em có tải trước qua rồi. Rồi tải trước qua rồi đúng không? Vâng. Rồi, để em tí thôi. Document. Tách đâu nhỉ? Từ từ. Em tải lại. Rồi tải lại đi, xong rồi anh sẽ hướng dẫn tạo thư mục mà chạy trên Colab nhé. Vâng.
Rồi trong quá trình mà nó đang tải lên, trong quá trình nó tải lên thì bắt đầu mình sẽ thực hiện là tạo thư mục và chạy trên Colab. Em vào driver của em đi, vào driver của em. Từ từ. Và biết Google Colab thì nó có chức năng và thao tác gì không đấy? Ờ, chưa, không biết. Cũng không biết luôn. Vâng. Không biết thì tra Google ngay. Google Colab thì nó giống như những cái idea giống như là Visual Studio hoặc là PyCharm các thứ thôi. Được chưa? Mục đích ở đây là gì? Nó là môi trường mà phát triển và nó dành cho những người làm liên quan tới học máy hoặc là phân tích dữ liệu. Được chưa? Vâng. Rồi ok. À, Đấy, muốn thực hiện và thao tác được thì phải hiểu bản chất, chứ nếu mà không hiểu bản chất thì em làm sao mà hiểu hết được. Rồi nó tải về rồi đúng không? đây đang gần xong này, xong rồi, bây giờ chuyển tải về rồi, đây xong rồi. Rồi, mở nó lên đi. Đưa nó lên driver. Rồi em đưa các cái thư mục đấy lên driver giúp anh. Nhưng mà giải nén là trước nhá. Vâng, đây. Rồi. Drive của tôi xong rồi. Bộ nhớ khá là đầy rồi, xóa bớt đi nhá. Rồi em chuẩn bị xóa, em đã xóa rồi. Rồi em tải file attack đấy lên rồi đúng không? Đây em tạo xong rồi đây. Rồi bây giờ rồi mở cái file attack đấy lên thôi. Mở đi. Rồi ở đây thì nói gì dataset thì anh không nói nữa, được chưa? Tài liệu tham khảo thì anh cũng không nói nữa. Bây giờ mình sẽ chạy cái file attack chấm .py vào. Bây giờ mở bằng nó bằng Google Colab, em nhấn vào đi, click chuột hai phát là được. Ôi em chưa cài Google Colab. Vậy thì em cài đi, em nhấn chuột phải vào. Không. Em nhấn chuột rồi nhấn mở bằng. Kết nối ứng dụng khác. Viết cho anh từ Colab ở trên đấy. Rồi. Rồi cài cái đấy vào. Rồi em. Rồi ok. Có nghĩa đây là Google Colab thì mình đã cài đặt xong và bắt đầu mình thực hiện. Nhớ nhá, Google Colab thì nó có một mục đích là gì? Lập trình thôi, lập trình đúng không? Và chạy những ngôn ngữ này là ngôn ngữ gì? Python. Rồi rất là chính xác. Chứ không đến lúc mà lên báo cáo mà vừa anh làm được đến như thế này rồi mà bây giờ hỏi ngôn ngữ mà anh không biết thì chết đấy nhá. Vâng. Đây nó có từ Python sẵn ở đây rồi. Ừ. Không biết. Rồi ok. Bắt đầu cái mục này là mình sẽ bắt đầu xử lý từ mục 3.4 đến mục 3.5. Được chưa? Nhưng mà em muốn chạy trước, em muốn chạy thì mình phải thực hiện một cái thao tác rất là quan trọng. Đó là nào mà có từ kết nối ấy, nhấn kết nối vào cho anh. Đó, kết nối, phải kết nối thì mới chạy được. Bây giờ nhiệm vụ của em là gì? Thực hiện chạy tuần tự từ trên xuống dưới, không thiếu một bước nào. Được chưa? Vâng. Tại vì cái này anh cũng đã làm xong rồi. Và trước đây cũng có một bạn đi bảo vệ rồi. Đó, là được 8,5 điểm cơ. Đó, 8,5 điểm. Mới đấy, anh mới gửi cho em slide và báo cáo bạn mới bảo vệ xong đây đúng không? Vâng. Ở đấy. Điểm rõ ràng, báo cáo rõ ràng, thông tin ngày giờ cụ thể. Bây giờ em kéo xuống đi. Nào kéo từ trên xuống dưới, em thấy rất là nhiều nội dung, rất nhiều file code. Được chưa? Bây giờ là em chạy đi. Nào chạy nào. Chạy từ trên xuống dưới. Chạy từ trên xuống dưới. Đấy. Chạy nào nhấn vào đấy, đúng rồi, chính xác. Nhấn vào đấy, đúng rồi. Đầu tiên là mình sẽ cài đặt gì?
các thư viện cần thiết đúng không? Giống như đầu tiên là bây giờ mình sẽ bắt đầu từ mục 3.4.1 này. Nhiệm vụ là gì? Chạy các thư viện cần thiết, nhập các thư viện cần thiết. Em chia đôi màn hình ra giúp anh. Một file là chạy code và một file là mở báo cáo lên. Chia đôi ra màn hình ra đi. Cái phần tài liệu tham khảo thì anh cũng đã cung cấp rồi nhá. Rồi ok. Merge learning có một cái phần rất là quan trọng đây, xem lại anh nói qua có lẽ không hiểu. Đây này, có một cái file này. Từ trước mắt thì anh nói qua một lý thuyết một cái file này để em hiểu bản chất. Em giúp anh mở cái file mà đấy, file bên trên mô hình và thuật toán học máy. Mở cho anh cái đường link cung cấp tài liệu tham khảo thứ hai cung cấp tài liệu tham khảo. Ok chưa? Rồi đấy, cái link mà đấy, đúng rồi. Mở tua lên. Thì đây là cái gì? Đây thì nó sẽ giới thiệu chơi về IDS. Đáng nghe qua cụm từ IDS, IPS chưa? IDS, IPS. Nó giống như cái network base của anh nhỉ? Cái network base, cái host base. Rồi, rất là chính xác. IDS thì nó có hai dạng đúng không? Net IDS, network IDS và host IDS. Em phải phân biệt hai cái này nhá. Hai cái hoàn toàn khác nhau. Đấy, đây là tài liệu tham khảo. Có thể cái này phải đọc phải hiểu, tại vì nó sẽ liên quan tới cái phần báo cáo của em, đề tài đoán của em. Được chưa? Mình là gì? Đề tài này ứng dụng mô hình học máy trong phát hiện tấn công mạng mà. Không? Thì IDS thì nó có nhiệm vụ là gì? IDS là phát hiện và ngăn chặn tấn công mạng đúng không? Đó thì mình phải dựa trên những cái lý thuyết căn bản, và ở đây thì người ta cũng cung cấp thêm những cái source code, thì mình phải là mình đọc, mình nghiên cứu và mình đưa ra sản phẩm của mình, đúng không ạ? Đó, tài liệu này rất quan trọng nhá. Anh cung cấp những cái tài liệu anh cung cấp thì phải đọc qua đi mới lên báo cáo được đấy. Được chưa? Rồi ok, bây giờ mình sẽ chạy code thôi, mở code lên, chạy từ trên xuống dưới. Đấy. Cái này thì là import vào nữa, thì cái này là gì? Cái này là kết nối tới Google Driver. Mục tiêu của kết nối tới Google Driver là em có hiểu em sẽ làm gì không? Là nó xuất cái dữ liệu từ Google Driver ra để collab, để em chỉ biết là xuất ra thôi. Ok, rất là chính xác, em nói như thế là hiểu rồi. Tại vì là phải kết nối tới Google Driver thì mình mới lấy cái đường dẫn đấy mình đưa vào phần source code rồi đúng không? Rồi cứ chia đôi màn hình ra đi. Một phần báo cáo rồi, tương tự thôi, em cứ nhấp từ tên xuống dưới được. Ở trong phần báo cáo thì anh cũng sợ mọi người không hiểu, em không hiểu thì anh làm đến đâu thì anh cũng là có trình bày nó chi tiết xuống bên dưới nhé. Ví dụ như là những cái đoạn thư viện cần thiết thì anh cũng đã trình bày, thì em cố gắng đọc qua nhé, nó rất là nhiều đúng không? Đấy, trình bày rất là chi tiết. Còn nếu mà đúng ra ấy thì mọi người là làm rồi thì mọi người phải hiểu là cái việc này là không cần thiết, đúng không? Tại vì là thầy giáo biết là em làm được cái này thì cần chi phải giải thích kỹ như thế. Tuy nhiên thì thôi cứ để không được, biết đâu thì giáo hỏi lấy cái đường mà trả lời, đúng không ạ? Vâng. Rồi ok. Cứ chạy từ trên xuống dưới thôi, nhập các thư viện cần thiết vào. Được chưa? Xong rồi bây giờ mình sẽ làm gì? Đọc tệp dữ liệu. Đọc tệp dữ liệu đi. Đây là một cái mục là đọc dữ liệu tương đương với mục 3.4.2. Đọc dữ liệu vào. Nếu mà không cần mở báo cáo thì em cứ mở đây lên. Vâng, ra em sẽ đổi qua chiếu luôn, Sai rồi kìa. Em vừa báo gì kết nối tới Google Driver để lấy đường dẫn. Ở đây thì đường dẫn đang ở trên máy của anh, đúng không? Thì bây giờ phải lấy là đường dẫn ở trên máy của em. Không, sorry, mở to lên. Để nhấn vào cái phần thư mục bên dưới cái khóa, ở phần mục lục trên Google Colab. Trên Google Colab. Mục lục. Thấy phần mục lục chưa? Chữ mục lục chưa? Thấy phần chữ mục lục chưa? Đây. Bên dưới, từ từ đừng có vội vàng. Đấy, nhấn vào đấy. Nhấn vào tệp. Thấy chữ driver chưa? Rồi. Bấm vào đấy. My driver. Tách. Dataset 2.
Nhấn vào dataset 2. Lấy đúng cái file mà kddtrain.txt giúp anh. Có cái file đấy. KDTT Train chấm gì ạ? chấm txt ấy. Đây anh, T21 hay là nào? Đây anh xem lại này. Dataset 2 này. Hình như là lúc nãy em tải đủ file chưa? Em tải đủ mà. Sao trên máy của anh đây em trên giải nén. Được rồi. Ra giải nén đi. Ra trên driver giải nén đi. Đây này. Vào dataset 2. Vào dataset 2. Giải nén ra. Giải này hết này giải. Giải nén ra. Nhưng bây giờ em vẫn phải tải xuống rồi là em giải nén qua máy của em rồi em mới cho vào Google Driver á, ngày nào ấy. Em mở cái thư mục của em lên, em giải nén xong em up lại trên driver. Vâng. Dataset 2. Rồi. Đấy, đây những cái mà anh là giải nén rồi mà. Đấy, copy đấy. Đầy đủ sao lại không đầy đủ? Lý. Cho phép đi. Tải lên chưa? Không tải lên à? Đâu rồi? Kéo thả vào. Ok. Nó không nhẹ thôi mà, không nặng đâu. Vâng, có mấy cái bài. Rồi, đấy từ cụm từ kddt test.txt. Rồi, ok, đợi chút. Phải tải đủ bộ dataset đấy, nếu mà thiếu file là nếu máy nó sẽ học sai đấy. Đây một cái KDTT plus.txt đây mọi người. Rồi, được rồi, bây giờ mở cái driver đi. Mở cái attack lên. Load lại cho anh, ấn vào một dataset, nhấn reset lại. Rồi, ok. Chọn đúng cái đường dẫn đấy. Ok, đây là train.txt. Ok, đúng rồi đấy. Đấy. Bây giờ làm gì? Từ vội vàng đấy. Mở chuột phải lên. Sao chép đường dẫn. Rồi, copy vào đoạn đấy của anh. Đóng cái đấy đi. Rồi. Bết vào. Bết chưa? Biết rồi. Rồi, chạy lại xem nào. Đúng không? Ok, Được giờ rồi. mới được đúng không? Chuyển chưa? Vâng. Rồi, tương tự chạy cái phần còn lại. Chắc chắn là được đấy, ok chưa? Được rồi. Em có thể thấy cái bộ dataset này nó đưa ra những thông số gì thấy chưa? TCP UDP là gì? HTTP là gì? TCP UDP là cái gì? Em đi. Nó là cái gì mà dám chọn cái đề tài này? Nó là những cái gì giao thức mạng. HTTP là giao thức của gì? HTTP là giao thức của trang web. Trang web cổng bao nhiêu? Cổng Cổng 80 đúng không? 80. Rồi ok. Chạy cái phần còn lại đi. Tiếp tục chạy đi, tiếp tục cứ chạy đi. Vâng, đợi em tí. Để em ghi. Đấy, cái này thì mục đích là gì? Anh tạo ra những cái bảng cái cột. Giống như trong phần báo cáo nó sẽ xuất hiện những cái bảng cái cột để em có thể hình dung ra. Ở đây thì anh cũng đưa ra 10 cái thông số, đúng không? Duration này, protocol time loại giao thức này, ví dụ như là TCP, UDP này, rồi service này, flash này, suộc byte này, dat byte lên này. Và nói chung là đọc qua nhé. Vâng, em sẽ đọc qua. Rồi ok. Kéo xuống bên dưới đi. Cứ kéo xuống bên dưới chạy đi. Chạy tuần tự từ trên xuống dưới. Chạy đi. Ok chưa? Ok chưa? Thấy những cái bộ giao thức chưa? Rồi em đã thấy rồi. Đó, bây giờ mình chia thành những cái cột, những cái bảng làm sao cho mình có thể đọc, dễ đọc và hình dung. Rồi ok, chạy tiếp đi. Đấy, ok chưa? Thấy chưa? Rõ chưa? Rồi. Em có biết là từ nãy giờ mình đang xử lý là bước gì không đấy?
Đây là đang rà soát cái data ở trên cái bảng mình vừa mới tạo đấy, kiểu sort by với cả set cái sort by với cả data by này. Đọc kỹ đây là gì, đang ở mục 3.4.2 là mục đọc dữ liệu, Đọc dữ liệu. Vâng được vâng. chưa đấy. Được. Bây giờ tiếp tục xuống bên dưới đi. Bây giờ mình mới đến đọc xong dữ liệu, phải có bộ dữ liệu để cho mình dễ nhìn dễ đọc, thì bây giờ mình mới thực hiện cái gì, tiền xử lý dữ liệu đúng không. Tiền xử lý dữ liệu. Vâng. Tiền xử lý dữ liệu là gì, trong phần báo cáo anh có trình bày rõ phân tích các thành phần chính hay gọi là PCA đúng không, rất là kỹ đúng không. Vâng. Đó. Nói chung là em cứ chạy đi rồi anh nói báo cáo đây, đang báo cáo thì anh cũng đang chia sẻ trên màn hình đây rồi, được chưa. Đấy, kéo xuống đọc đi. Đây là những cái bước mà mình đang đọc dữ liệu thôi, anh đọc dữ liệu ra để cho mọi người dễ hình dung đấy. Nó chạy toàn tự từ trên xuống dưới, anh đưa ra cái biểu đồ đó, ok chưa. Vâng. Rồi Ok. bây giờ mới bước gì, tiền xử lý dữ liệu đúng không. Vâng, Xử lý dữ liệu là gì, em phải đọc cái báo cáo mà anh trong phần báo cáo anh có đề cập đấy. Một cái kéo xuống mục 3.4.2 đi, lý thuyết thôi, nhưng mà phải có lý thuyết thì em mới hiểu được cái việc mà mình thực hiện. Đây, đọc dữ liệu đây. Bỏ qua bước đấy đi, cái bước đấy mình phải thực hiện qua rồi. 3.4.2 đấy đấy là gì, kỹ thuật gì, PCA đúng không. PCA. Đây là cái Vâng. bước mà mình sẽ làm gì, áp dụng trong bài toán này là gì, xử lý tiền dữ liệu đúng không. Vâng. Rồi mở cái file code đây lên. Đó, nhớ là đọc qua anh nhá. Vâng, em sẽ đọc rồi. Ừ. Rồi bây giờ chạy đi, chạy tiền xử lý dữ liệu đi. Rồi. Ở đây thì anh cũng đã có trình bày thêm anh đã giải thích kèm theo những cái đoạn mà code trên, được chưa. Rồi. Hoặc bây giờ anh có thể chế một cái mẹo này, tại Google Colab thì nó mới ra một cái gọi là Colab AI. Ví dụ những cái đoạn ngay bên cạnh cái chỗ RAM với ổ đĩa ấy, nhấn vào Colab AI đi. Đây. Tiếp theo hoàn tất, tắt đi. Rồi đấy, ví dụ đây bây giờ này anh chế một cái mẹo, ví dụ có những cái đoạn code nào không hiểu ấy, em copy em paste vào đấy, em bảo nó hãy giải thích cho mình đoạn code này, thử luôn đi, thử luôn. Em bất kỳ đoạn code nào mà em không hiểu copy đại vào, nói chung copy đoạn ngắn thôi, đây đang hướng dẫn thôi mà. Cô, không đấy cái ngắn quá, copy cái xử lý tiền dữ liệu đi. Xử lý tiền dữ liệu. Cái này nhé. Copy cả vào, giải quyết được mà, copy cả vào đấy. Rồi em copy vào em ghi cho nó là giải thích cho mình đoạn code này, ghi đi. Rồi đây. Đoạn code này, ok. Đấy, nó sẽ giải thích và em sáng cố gắng ngồi đọc, dịch từ tiếng Anh ra tiếng Việt thôi mà, ok chưa, chuẩn chưa. Rồi. Đó, đó là anh chỉ một cái mẹo thêm nhé, ví dụ code mà không hiểu thì phải mình sẽ sử dụng phương án đấy, được chưa, rất là tiện lợi đúng không. Đó, rồi ok, tiếp tục em chạy đi, chạy những cái chương trình còn lại. Rồi cứ chạy đi. Chạy tiếp đi. Đây là chạy qua những cái bước là xử lý tiền dữ liệu, chạy tuần tự trên dưới đấy, chứ một cái bước nào là không được đâu. Rồi ok, đây là bắt đầu đến cái phương án gì, sau khi mà tiền xử lý dữ liệu xong thì mình sẽ, đây là những cái bước mà mình sẽ áp dụng mô hình và thuật toán học máy. Như trong phần báo cáo mục 3.5.1 là mình sẽ áp dụng là hồi quy logistics, được chưa. Đó, mình đã xử lý xong bước là 3.4.3 rồi đúng không, xử lý tiền dữ liệu. Bây giờ là mục 3.5.1, đầu tiên là áp dụng mô hình học máy là hồi quy logistics đúng không. Vâng rồi. Tương tự cho những cái mô hình khác, bây giờ em sẽ chạy trước khi em muốn hiểu cái mô hình hồi quy logistics là gì thì trên mạng nó rất là nhiều, những cái mô hình này là lý thuyết rất là nhiều, và trong phần báo cáo cũng ghi rất là rõ đúng không ạ. Vâng, Đó. Đó thì mình phải đưa ra những cái hình ảnh này, rồi chạy tiếp đi cho mình giữ, được chưa. Đó, áp dụng theo thuật toán kernel neighbors.
Em có hiểu cái biểu đồ vừa rồi anh đưa ra nội dung thông tin gì không? True level. Normal và attack là gì? Normal là cái tệp mà Dữ liệu bình tệp, thường đúng không? tệp dữ liệu bình thường, còn attack là tệp dữ liệu tấn công. Đúng không? Chính xác đâu, kéo xuống bên dưới một chút này đi. Được chưa? Ở đây thì mình đâu em phải mở thêm phần báo cáo nữa. Ở trong cái phần mô hình học máy ấy, thì nó sẽ đưa trong hình ảnh này thôi. Được chưa? Nó không cung cấp cho em thêm thông tin gì, thì ở đây anh là ghi thêm cái phần báo cáo ấy. Được chưa? Độ chính xác các thứ. Đúng không? Độ chính xác các thứ. Đây là anh đã đưa thêm, ví dụ đào tạo cho quy logistics, phần báo cáo kéo xuống bên dưới một chút đi. Đấy, được chưa? Rồi. Phần kết luận của những cái mô hình ấy, thấy không? Rồi đấy. Không, lên bên trên đi. Anh đang nói mục 3.5.1 mà chú cứ kéo đi đâu đấy? Em lỗi em 3.5.1. Đấy chưa? Rồi bên cạnh mỗi dưới một cái mô hình thì anh đều có đưa ra một cái kết luận. Kết luận này để làm gì? Để mình so sánh những các mô hình với nhau và đưa ra một cái mô hình tốt nhất, ngon nhất cho cái sản phẩm này, hiểu không? Ví dụ cái mô hình đầu tiên là em thấy là những chỉ số là 87, 87, 86, 86, 86. Ok chưa? Tiếp theo là cái mô hình bên dưới. Bây giờ cứ mở báo cáo mà xem thôi. Được chưa? Mô hình bên dưới thì mình lại có những cái thông số gì? Đấy, đấy 99, 98, 99, 99 thì thông số nó cao hơn hẳn đúng không? Cao hơn hẳn. Ok chưa? Rồi. Mình lại kéo xuống bên dưới tiếp. Đấy. Được chưa? Đồ của 96, 96, 96, 96 nó rất là nhiều. Được chưa? Rồi tương tự em chạy trên sản phẩm đi. Đây là những cái phần kết luận mà anh đưa ra để sau này sẽ đưa ra một cái kết luận chính xác, vì cái quá trình học máy nó rất là lâu đấy. Đấy. Em thấy nó bắt đầu học rất là lâu. Đúng không ạ? Lâu nhỉ anh nhỉ? Lâu hay sao lâu. Bên dưới nó còn lâu nữa cơ. Rồi đừng có kéo xuống bên dưới đi. Anh cũng đã chạy rồi, anh cũng đã chạy nên nó cũng có hình ảnh rồi. Được chưa? Bên dưới thì đấy chị em thấy trừ tracking, attack. Đây là những cái việc mà anh sử dụng học máy rồi nó đưa ra những cái thông số nhá, bên dưới nhá. Chứ không phải là anh tự bịa đâu. Đúng không? Thấy những cái thông số mà anh sẽ dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt. Anh đưa vào phần báo cáo chưa? Rồi. Đúng không? Chuẩn chỉ thông số không? Hoặc decision tree này, những cái thông số còn lại, đúng không? Rồi kéo xuống bên dưới tiếp là sẽ đưa ra những cái biểu đồ. Và bây giờ đến cái phần kết luận này thì mình là gì? Nhìn cái phần kết luận này, em phải thấy đấy, dựa trên cái mô hình này thì em sẽ thấy cái gì? E-hot login là cái gì? Là số lượng hốt đăng nhập. E-hot login là cái việc mà người ta đây, ví dụ có những cái phương thức nào tấn công lên, ví dụ ví dụ một cái form đăng ký đăng nhập thì đây là những cái phương thức người ta tấn công, đúng không? Hot login nghĩa là người ta tấn công một cái máy chủ bằng những cái kỹ thuật liên quan tới cái việc đăng nhập, đúng không ạ? Có cái dữ liệu nó đưa ra rất là lớn, nó cao hơn hẳn những cái kia. Ví dụ như là đây cũng rất là nhiều này. Nói chung là em có thể nhìn cái này và em sẽ hiểu cái phương thức, được chưa? Đó. Rồi kéo xuống bên dưới đi. Đúng không? Đấy. Thì đây là những cái biểu đồ thêm thôi. Thì trong phần biểu đồ đấy thì cũng đã trình bày trong phần báo cáo nó rất là rõ. Đó. Nó liên quan tới cái việc mà thuật toán decision tree, được chưa? Những cái chỉ số này em có thể bảo thằng Colab AI nó giải thích được không? Tại vì mà bây giờ mà anh bảo em chưa có kiến thức gì về học máy thì nó rất là khó, đúng không ạ? Và trong cái bài toán này thì anh cố gắng là anh đang hướng dẫn em về cái việc mà mình chạy và mình hiểu những cái gì anh làm, anh trình bày, đúng không? Chứ ví dụ anh mà cài cắm ở trên máy của em không thì em làm sao mà hiểu những cái bước tuần tự như thế này được, đúng không ạ? Chính xác không? Đó. Chính xác. Nên anh mới bảo là hôm nay dành thời gian nên cuộc họp này với em. Kéo lên bên trên của nó đã học xong chưa? Chưa đi xong chưa? Nó rất là lâu, chưa xong. Máy anh thì nó chạy mất còn 4-5 phút thôi, tại vì là thời gian này máy anh nó cấu hình cao, không biết là máy em nó như thế nào. Nên từ tôi tối nay máy em là cái con Aspire 7, cái con GTX 1650 nha. Và cái con này Ryzen 5500U. Con này yếu. Rồi ok. Yếu rồi. Rồi ok, không sao, nói chung phục vụ được cho nhu cầu học tập và làm việc là ok rồi, đúng không ạ? Anh không bảo là cái này nó liên quan như cả, nhưng mà anh chỉ biểu là cái việc nhanh nó chậm thôi.
Tại vì em có thể thấy là cái ram với hộp điệp bắt đầu nó đang chạy đi thẳng rồi đấy. Đúng không? Vâng. Bởi vì nó kết Vâng. nối tới trực tiếp tài nguyên hệ thống mà, được chưa? Đó. Vâng. Rồi thì đây là trên đây là toàn bộ cái quá trình mà anh muốn hướng dẫn tại cho em về, thứ nhất là đọc cái phần báo cáo, cung cấp tài liệu tham khảo tại sao sử dụng mô hình thuật toán này mà không sử dụng mô hình thuật toán khác, rồi cái việc chạy hùa collab nó là gì, đúng không ạ? Vâng. Nói chung là bây giờ cái nhiệm vụ của em là vì 14 tháng 1 là bảo vệ rồi đúng không? Vâng. 14/1. Cái nhiệm vụ cuối cùng em là phải đọc thật hiểu thật kỹ báo cáo, được chưa? Để thật hiểu thật kỹ báo cáo, tại vì là nó rất là khó, tại vì cái đề tài này người ta làm 2-3 tháng trời mà bây giờ em làm có 2-3 ngày xong thì đấy, thì em phải làm sao cân đối, làm sao nó học phải nhiều hơn mọi người một chút, được chưa? Vâng. Đấy. Rồi ok. Thì trên đây cũng là toàn bộ cái nội dung mà anh muốn truyền tải với em trong cuộc họp ngày hôm nay. Thì nếu có vấn đề gì thì cứ nhắn tin lại cho anh nhé. Anh xin phép được tạm dừng cuộc họp tại đây. Vâng. Anh ơi, cho em hỏi một câu hỏi nữa. Rồi ok, em hỏi đi. Anh có biết là khi mà như kiểu nếu mà em đưa ra cái báo cáo này và em đã trình bày xong rồi ấy, thì anh có biết những cái câu hỏi nào mà các thầy cô sẽ trao cho em là như thế nào không? Kiểu sẽ hỏi như thế nào ấy? Tùy, cái này thì anh không đoán chắc chắn, nhưng mà tùy mỗi người có một chuyên môn khác nhau. Ví dụ như anh hỏi anh sẽ hỏi em một cái câu nó rất là căn bản thôi. Tại Vâng. sao em sử dụng mô hình này mà không sử dụng mô hình kia? Tại sao cái mô hình này nó có hiệu suất tốt hơn mô hình kia? Đấy, Vâng. Vâng. được Vâng. chưa? Thế Rồi. thôi. Tùy mỗi người có một chuyên môn mà câu hỏi khác nhau chứ không phải ai cũng hỏi giống ai được, đúng không? Vâng. Vâng. Đấy. Tại vì Vâng, em hiểu. đấy, tại vì anh là người trực tiếp làm sản phẩm này nên anh hiểu, anh sẽ hỏi tập trung vào vấn đề. Còn ví dụ như thầy cô mà người ta không làm không hiểu thì người ta chỉ bảo em giải thích cho hộ giúp tôi cái đoạn code này có tham số này là gì thôi. Vâng. Thường là như Rồi. vậy đấy, đúng không? Tại vì là người ta Vâng. có làm đâu mà người ta hỏi cái vấn đề đấy, đúng không ạ? Rồi. Giờ ok, vậy thì anh tạm dừng cuộc họp tại đây nhé. Vâng, em cảm ơn. Rồi ok, anh chào Đức nhé. Vâng.